Phó Ban Nội chính tư lần đầu tuyên tử hình chủ doanh nghiệp tư nhân tội tham ô tài sản. Phó Ban Nội chính Trung ương cho biết, trong vụ án Vạn Thịnh Phát, lần đầu tiên đã tuyên phạt tử hình đối với một bị cáo là chủ doanh nghiệp tư nhân về tội tham ô tài sản. Kiên quyết xử lý nghiêm sai phạm, kể cả trong khu vực nhà nước và ngoài nhà nước là một trong 7 kết quả nổi bật về công tác phòng chống tham nhũng. Tiêu cực được Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương Nguyễn Hữu Đông nhấn mạnh khi thông tin về kết quả phiên họp thứ 26 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực. Theo ông Đông, các cơ quan điều tra đã chủ động nhận diện, xác định lĩnh vực trọng điểm, chọn khâu đột phá, khởi tố mới, mở rộng điều tra, làm rõ bản chất tham nhũng, chiếm đoạt, cấu kết, lợi ích nhóm, kiên quyết xử lý nghiêm sai phạm, kể cả trong khu vực nhà nước và ngoài nhà nước, cả những vụ việc tồn đọng, kéo dài, cả những vụ việc mới phát sinh liên quan nhiều bộ, ngành, địa phương. Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương cho biết, điểm mới nổi bật trong điều tra, xử lý các vụ án tham nhũng tiêu cực thời gian qua là từ khởi tố ban đầu về các hành vi phạm tội về kinh tế như trốn thuế, vi phạm quy định về đấu thầu, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng đất đai đã kiên quyết điều tra làm rõ bản chất và khởi tố các hành vi phạm tội về tham nhũng. Trong đó có các tội như lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi, đưa hối lộ, nhận hối lộ. Dẫn vụ án Vạn Thịnh Phát, ông Đông nhấn mạnh, lần đầu tiên đã xử phạt tử hình đối với một bị cáo là chủ doanh nghiệp tư nhân về tội tham ô tài sản. Ngoài ra, có 4 hình phạt tù trung thân. Trong số các bị cáo phạt tù có thời hạn, có 17 bị cáo cho hưởng án treo. Được việc có lên có xuống, có vào có ra dần trở thành văn hóa. Một điểm nổi bật nữa là chủ trương tiếp tục khuyến khích cán bộ nghiêm khắc nhận trách nhiệm chính trị, tự nguyện từ chức, nhận khuyết điểm khi có sai phạm. Việc này thể hiện sự nghiêm minh nhưng cũng rất nhân văn, đưa việc có lên có xuống, có vào có ra dần trở thành văn hóa, việc làm bình thường trong công tác cán bộ, tạo bước đột phá mới trong đấu tranh phòng, chống tham nhũng, tiêu cực. Bên cạnh việc xử lý nghiêm các hành vi tham nhũng, tiêu cực còn quan tâm chỉ đạo nâng cao hiệu quả thực hiện các giải pháp phòng ngừa tham nhũng, tiêu cực, rà soát, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện thể chế để không thể tham nhũng, tiêu cực. Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương nhấn mạnh điểm nổi bật nữa là công tác giám định, định giá tài sản, thu hồi tài sản tham nhũng được quan tâm chỉ đạo, đạt kết quả tích cực. Các cơ quan tiến hành tố tụng đã kịp thời tạm giữ, tiêu điên tài sản, phong tỏa tài khoản có giá trị lớn. Trong đó, vụ án xảy ra tại công ty Xuyên Việt, OI đã tạm giữ 134 sổ tiết kiệm trị giá hơn 1.117 tỷ đồng, 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhà ở cùng nhiều tài sản giá trị khác. Riêng các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo, trong 6 tháng đầu năm 2024 đã thu hồi được gần 7.750 tỷ đồng, tăng hơn 5.650 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2023, nâng tổng số tiền thu hồi được từ khi thành lập Ban chỉ đạo đến nay là 85.520 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 50,75%. Ngoài ra, các cơ quan đã chỉ đạo xử lý nghiêm các hành vi tham nhũng, tiêu cực trong công tác giám định, định giá tài sản. Điển hình, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khởi tố một giám định viên thuộc Sở Tài chính Đồng Nai về tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Trường Đại học Đồng Nai. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố Phó Cục trưởng, Chủ tịch Hội đồng định giá trong tố tụng hình sự và một Phó trưởng phòng, thành viên thường trực Hội đồng, kiêm Tổ trưởng Tổ giúp việc thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố Viện trưởng, Phó Viện trưởng và 13 bác sĩ Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa, Đồng Nai về hành vi đưa, nhận hối lộ để tạo dựng hồ sơ bệnh án. Kết luận giám định tâm thần sai thực tế cho người phạm tội bị kết án tù.